Vâng, sau khi chúng ta học xong cái bài mà chúng ta tìm về long mạch ấy, thì bây giờ chúng ta đến cái phần tiếp theo, đó là sản xuất hàng hóa các bạn. Hàng hóa đây là gì? Bản chất chính là video, chúng ta để đến nền tảng. Cái câu chuyện chúng ta chia sẻ với nhau ấy, nó chính là một thằng chủ chợ chính là thằng nền tảng. Thứ hai là mình là người bán hàng, bản chất chính là bán video. Và thứ ba là người mua ở đây là ai? Là người xem. Nhưng mà người xem này không trả tiền các bạn ạ, thế mới đau. Nhưng mà chúng ta vẫn làm sao để cho người xem hút nhất. Vậy thì bây giờ chúng ta cùng vào cái quan trọng nhất, đó là sản xuất bài, sản xuất hàng hóa nha các bạn nhé. Bản chất nó là sản xuất video. Vậy thì trước khi chúng ta sản xuất video, chúng ta phải hiểu những cái yếu tố gì cấu thành cái video. Hôm nay sẽ là 6.1. Những yếu tố cấu thành nên một video hấp dẫn, phải hiệu quả. Nếu chúng ta không biết những nguyên nhân gì và những cái điều kiện gì để tạo nên nó, thì chúng ta không bao giờ biết cách làm sao để tối ưu được cái sản phẩm đấy. Vậy thì làm sao để tối ưu được ạ? Vậy thì chúng ta phải hiểu những thứ gì tạo nên một cái video. Đối với cá nhân mình ấy, thì nó sẽ có 4 thứ các bạn nhé. 4 thứ, quan điểm mỗi người khác nhau thôi. Đối với mình, đầu tiên ấy, nó phải là nội dung. Ở đây chính là content ạ. Content ở đây chính là kịch bản. Thứ hai, rồi có sản phẩm xong đúng không? Có kịch bản xong thì chúng ta phải làm gì ạ? Đó là quay, dựng. Thì câu chuyện này nó đến hiệu quả, đó chính là hình ảnh và âm thanh. Thứ ba, chúng ta đến tiếp theo, đó là chúng ta phải hiểu là cái sản phẩm chúng ta đưa ra, thằng chủ chợ ở đây nó có đồng ý không? Vậy thì nó có phải là sản phẩm chủ lực mà thằng chủ chợ mong muốn không ạ? Vậy thì chúng ta phải hiểu tiếp theo, đó là nền tảng. Đúng không ạ? Đây là một yếu tố rất rất quan trọng nhé. Và cuối cùng ấy, nó đến từ một người nữa, đó là con người. Bản chất chính là VJ đấy, chính là người đứng kênh các bạn. Chính là người đứng kênh. Vậy thì trong 4 yếu tố này, việc chúng ta xác minh là yếu tố nào chiếm bao nhiêu phần trăm. Ví dụ tổng của 4 yếu tố này là 100% đúng không ạ? Vậy thì theo mọi người thì yếu tố nào chiếm nhiều phần trăm nhất? Vậy thì bây giờ để biết yếu tố nào chiếm nhiều phần trăm nhất thì chúng ta phải quay lại, chúng ta xem ấy, cái sản phẩm của chúng ta là gì. Nếu vì cái này nó sẽ không có công thức cụ thể nha. Ví dụ đối với mình làm bất động sản thì mình làm dạng đầu tư đúng không ạ? Thì yếu tố của mình quan trọng nhất đó là nội dung truyền tải. Vậy thì đối với mình ấy, kịch bản nó chiếm hiệu quả đến khoảng 60% cái hiệu quả của video ạ. Tại vì bọn mình quay rất đơn giản, chỉ xem máy ngồi và nói thôi. Vậy thì quan trọng nhất chính là cái câu chuyện ở bên trong đấy. Câu chuyện bên trong đấy. Tại vì TikTok là một cái nền tảng rất khó, không hề dễ ạ. Nếu chúng ta không tối ưu mà thời gian ấy, thì người ta xem và ta sẽ bỏ đi mình rất nhanh. Tại vì họ đâu có chủ động tìm kiếm nội dung mà họ xem đâu ạ. Ở đây là họ thụ động nhận. Và họ thụ động giống như kiểu anh dùng thử cái này, dùng thử cái này đi. Vậy thì khi mà mình dùng thử ấy, thì cái tâm thế của mình cho biết thôi. Thế nên ấy, làm sao để họ hấp dẫn họ thì nó sẽ khó hơn các bạn nhé. Vậy thì đối với mình ấy, cái dòng mà về đầu tư thứ ấy, thì content của mình chiếm đến 60%. Còn hình ảnh ấy, đối với mình nó chỉ đâu có 20% thôi, hoặc là 15%. Đúng không ạ? Thì cái này quan trọng nhất là nội dung thôi, quan trọng nhất là nội dung. Tiếp theo đó là nền tảng. Nền tảng thì mình đó nó chỉ 10%. Còn ông này cũng là 10%. Tại vì sao? Nền tảng là những cái thuật toán chung. Vậy thì có những người nhá, họ làm sai luật lè lè rồi, nhưng mà nền tảng họ vẫn yêu ái. Vậy thì bình tĩnh, đơn giản thôi, họ là những người có giá trị đối với nền tảng, họ giúp nền tảng phát triển. Thì đương nhiên là mình có sai thì mình vẫn nhắm mắt mở cho nó đi qua mà, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta phải hiểu luật chơi của nó để chúng ta biết cái hàng của chúng ta có phải là hàng cấm hay không. Hàng của chúng ta có những yếu tố gì không vừa mắt với nó. Nếu không vừa mắt ấy, ok, bay. Tại vì sao ạ? Đừng nghĩ chúng ta là những người sáng tạo nội dung tốt nhất. Tại vì có hàng trăm triệu người đang sáng tạo nội dung, đang sản xuất video trên TikTok mỗi ngày, mỗi giờ. Đấy, để chúng ta biết là chúng ta chỉ là hạt cát trong sa mạc. Vậy thì họ sẽ không quan tâm mình là ai đâu ạ. Trừ khi bạn là Justin Bieber, hay là bạn là Blackpink, hay là Rose, hay là BTS, hay là những cái người mà nó có sức ảnh hưởng quá lớn, thì người ta mới quan tâm bạn là ai. Còn nếu không, hãy coi mình là người bình thường nhất khi mình làm thương hiệu cá nhân.
Rồi. Còn cái VJ này, VJ đối với mình ấy, nó chỉ là yếu tố phụ thôi. Cái VJ này nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái business của các bạn, cái sản phẩm của các bạn. Ví dụ đối với bất động sản hay là đối với những cái kênh liên quan đến đầu tư ấy, thì đương nhiên rồi, một cái khuôn mặt, một cái con người mà nó có phong thái, nó có sự già dặn, nó có sự chắc chắn ấy, thì đương nhiên là nó sẽ đem lại những cái yếu tố về niềm tin lớn hơn rất nhiều so với gương mặt trẻ con, đúng không các bạn? Thì khi mà mình hiểu rồi, mình hiểu cá nhân, mình hiểu khách hàng của mình rồi, mình sẽ biết là mình phải làm sao để phù hợp. Nhưng mà cha sinh mẹ đẻ mặt mình nó như thế rồi, mình có cố lắm cũng chỉ lên được một chút thôi. Thế nên là yếu tố này đối với mình ấy, nó ít ảnh hưởng nhất. Còn lại thứ tự quan trọng nhất là từ trên xuống dưới. Ngoài ra nhé, cái câu chuyện này, những con số này nó không phải là fix cứng các bạn nhé. Tại vì sao? Đối với ngành nghề sản phẩm của chúng tôi là đầu tư và thiên về câu chuyện nội dung nhiều, thì đương nhiên là nội dung chiếm chủ đạo rồi. Nhưng có những sản phẩm ấy, họ lại đi sâu về hình ảnh. Ví dụ hình ảnh phải đẹp, âm thanh phải hay, đúng không? Ví dụ như là chúng ta có những cái kênh mà họ chuyên làm bếp đấy các bạn, làm bếp mà chỉ dạng âm thanh thôi đấy, ASMR ấy, đấy, thì nó chỉ là tiếng bổ dao này, cái hình ảnh hoa quả này, cái hình ảnh món ăn này, nó rất là đẹp mắt và hấp dẫn. Thì bắt buộc cái yếu tố âm thanh này chính là content đấy các bạn. Hai thằng này nó làm một. Đó, vậy thì có thể content của bạn chính là hình ảnh và âm thanh, và có thể content của bạn là một nội dung riêng. Vậy thì khi chúng ta hiểu điều này, chúng ta biết là với sản phẩm của mình thì cái mức đầu tư cho thiết bị của mình nó chỉ là như thế nào thôi, hoặc là mình phải tập trung vào đâu. Khi chúng ta biết đây, vậy thì nhìn vào đây chúng ta sẽ biết là bằng mọi giá tôi phải tác động với thằng này, vì thằng này là thằng thay đổi được nhiều nhất. Còn khi mà chúng ta đã kịch khung của cái này rồi, chúng ta bảo não cũng chỉ đến thế thôi, không thể làm hay được nữa, thì chúng ta sẽ sang đến phần thứ hai, thứ ba và thứ tư để chúng ta tối ưu. Vậy thì mỗi phần chúng ta tối ưu lên một mức thì hiệu quả video của chúng ta chắc chắn sẽ tăng nha các bạn nhé. Đây là 100%. Ok, vậy thì đây là những cái yếu tố giúp chúng ta hiểu những cái gì cấu tạo một cái video và đâu là phần quan trọng nhất. Vậy thì không ai biết rõ điều này bằng các bạn, vì các bạn là người hiểu sản phẩm của mình, hiểu giá trị của mình, và các bạn hiểu luôn người xem của mình là ai. Các bạn sẽ biết là đối với người xem ấy, thì cái sản phẩm của mình content chữ là quyết định, hay hình ảnh, âm thanh và những cái yếu tố liên quan đến dựng video là hấp dẫn nhất. Vậy thì chúng ta sẽ biết được là chúng ta nên làm cái gì và đầu tư như thế nào. Đó. Sau khi chúng ta đã hiểu về những cái yếu tố tạo nên một cái video rồi, thì chúng ta sang phần tiếp theo là chúng ta làm từng yếu tố một. Và mời các bạn sang phần 6.2. Thuật toán của YouTube ưu tiên những video có nhiều like. Nếu các bạn thấy video thực sự hữu ích với mình, hãy cho mình xin một like để ủng hộ và chia sẻ video này với những người bạn thực sự đang cần. Xin cảm ơn.